Trong cái thế giới tu tiên, động một chút là toàn người xuyên không này. Việc đội quân bộ xương xuất hiện buổi sáng cũng là chuyện bình thường thôi nhỉ. Cha mẹ ơi, đêm qua Huynh đã làm cái gì vậy? Có làm gì đâu. Cố Thư há hốc miệng, ngây người nhìn ngôi nhà an toàn của mình, sắp sửa bị lũ bộ xương chiếm đóng. Lúc này đầu óc hắn cũng có chút hỗn loạn. Trong 3 năm qua, lần nhiều nhất cũng chỉ có 3 con bộ xương tìm đến. Nhưng lũ bộ xương đêm nay đến thật kỳ quái, dày đặc, tầng tầng lớp lớp không dứt. Cố Thư liếc nhìn Tô Tân Niên một cái, hơi có chút do dự, nhưng hắn hạ quyết tâm, không một chút chần chừ, nhảy thẳng ra khỏi cửa sổ, rồi quay đầu chạy ra phía ngoài tường. Người ra đi chứ ta không muốn ra đi theo. Huynh đệ, Huynh giáng trụ nhé, để ta đi tìm viện binh cho Huynh. Hắn rời đi rất dứt khoát, không hề ngoảnh đầu lại. Tiểu Tây, ta đi đây. Được, trên đường cẩn thận nhé. Tiểu thư, trời mưa rồi à? Đến ta biết. Tiểu thư, cô có ông mà đến ư? Tôi biết, vậy tại sao không che ông lên? Bố Diệu Quyền biểu cảm có chút bất lực. Hai người họ đội mưa đi xuyên qua các con phố. Trên đường người đi bộ qua lại nườm nượp, bước chân vội vã. Chỉ có hai người trẻ tuổi này là không che ông. Điều khiến người ta kỳ lạ hơn là trong lòng Cố Tây rõ ràng đang ôm 2 chiếc ông, nhưng lại nhất quyết không chịu mở ra. Anh muốn che ông không? Bố Diệu Quyền ngẩn người một lát, nhưng cũng cảm thấy mình không có lý do để từ chối, bèn gật đầu. Vậy anh chọn một chiếc đi, màu đỏ hay là màu trắng? Vậy tiểu thư thích chiếc nào? Ta thích màu trắng. Tiểu thư, tôi nghĩ hôm nay cô có thể thử màu đỏ. Vậy anh dùng màu trắng đi. Cô ấy đưa chiếc ông giấy dầu màu trắng vào tay bố Diệu Quyền, rồi xoay người tiếp tục đi dọc theo con phố. Mà ở phía sau cô ấy, chàng thiếu niên cầm chiếc ông giấy dầu trong tay, bắt đầu lật qua lật lại để kiểm tra, xách chiếc ông giấy dầu lên, từ nan ông đến mặt ông, trong ngoài ngoài đều nắn bóp một lượt. Thậm chí cuối cùng còn dùng đến cả răng, cắn mạnh mấy cái. Nhưng cuối cùng vẫn nhận ra, đó chỉ là một chiếc ông giấy dầu bình thường, không có gì bất thường. Cứ như thế, bố Diệu Quyền đi theo thiếu nữ đến bên hồ. Phu, sao không che ông? Ướt hết rồi. Thiếu niên vỗ vỗ chiếc ông trong tay. Thiếu nữ lại đang thẫn thờ nhìn vào giữa hồ. Bố Diệu Quyền luôn cảm thấy Cố Tây hôm nay dường như có chút khác biệt, khác với lần đầu tiên hắn gặp cô ấy. Tiểu thư có tâm sự sao? Có thể kể cho tôi nghe không? Miệng tôi thực ra rất kín, chuyện không nên nói, tuyệt đối sẽ không nói nửa lời. Giao chỉ thánh địa định cho ta một mối hôn sự. Hôn sự? Là một người mà ta chưa từng gặp mặt. Nhưng ta nghe nói hình như hắn đột nhiên bị điên rồi. Chẳng lẽ là mình sao? Giao chỉ muốn tiểu thư gả cho một người chưa từng gặp mặt. Vậy tiểu thư định kết hôn thế nào? Ta chưa từng gả cho ai nên không biết. Bố Diệu Quyền có chút cạn lời. Cứ như thể mình từng cưới vợ rồi không bằng. Thật là mới lạ nha. Hơn nữa thiếu nữ mặc áo trắng trong đình này mới có 17 tuổi. Chưa từng gả cho ai chẳng phải là chuyện quá bình thường sao? Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, bố Diệu Quyền đột nhiên lại khựng lại một chút. Hắn đột nhiên nhận ra trong lời nói của Cố Tây có điểm không đúng. Hàm ý của việc chưa từng gả cho ai có lẽ không chỉ đơn giản như vậy. Tiểu thư, vậy cô đã từng yêu đương chưa? Ta chưa từng yêu đương bao giờ. Đúng là không có thật à? Rừng trúc ngoài đình đung đưa. Tiếng mưa bỗng chốc lớn dần lên. Thiếu niên trong đình đột nhiên không nói gì nữa, cúi đầu nhìn chiếc ông giấy dầu trong tay mình. Bóng tối bao trùm lấy khuôn mặt hắn, không nhìn rõ là biểu cảm gì. Cố Tây nhìn mặt hồ và những gợn nước, có chút bất lực cũng có chút bàng hoàng. Cô không biết phải làm sao để nói với chàng thiếu niên trông có vẻ ngây ngô kia cho rõ ràng rằng mình thực ra là học sinh cấp 3 của thế giới khác, vừa mới thi đại học xong. Lúc đi mua trà sữa nhân dịp lễ, vô tình xuyên không đến thế giới này. 2 chữ xuyên không này đối với cái gã ngốc nghếch kia mà nói, chắc cũng rất khó để hiểu được. Cố Tây bĩu môi, nhìn những đám mây đen kỳ quái trên bầu trời, có chút nhớ kẹo bông gòn và kem rồi. Thực ra lúc nhỏ cô không phải là người không thích nói chuyện, mà là nghe không hiểu, học mãi không biết cách nói chuyện. Đợi đến khi lớn lên, cô không dám nói chuyện nhiều với người khác nữa, bởi vì có một tấm da người luôn bám theo bên cạnh cô. Tiểu thư, tôi nghĩ nếu cô không muốn gả đi, cô có thể thương lượng với đối phương. Lỡ như đối phương cũng không muốn lấy cô thì sao? Không muốn lấy ta? Tại sao lại không muốn lấy ta? Là vì ta trông không đủ xinh đẹp sao? Tiểu thư, trông xinh đẹp hay không thực ra không quan trọng đến thế đâu. Phải, ta biết mà. Ta xinh đẹp hay không thì có liên quan gì đến người đó chứ? Dựa vào cái gì mà vì ta xinh đẹp thì người đó phải cưới ta?
Lại dựa vào cái gì mà ta nhất định phải gả cho hắn? Bố Diệu Quyền bị một chàng xoay quanh này làm cho có chút chóng mặt. Nhưng ít nhất hắn cũng nghe hiểu được một điều. Cố Tây không muốn gả cho vị Tam tiên sinh kia. Màn đêm bên ngoài đình dần trở nên đậm đặc. Ánh lửa ở Bắc Du Các đằng xa cũng có chút mờ nhạt. Cơn mưa ngoài đình ngày càng nặng hạt. Nhưng ở nơi không ai chú ý, một bóng người màu đỏ hiện ra. Cơ thể bố Diệu Quyền bỗng chốc đông cứng tại chỗ. Hắn nhìn vào màn mưa đen trong rừng trúc, nơi có một bóng dáng màu đỏ lặng thinh vắng lặng. Cổ họng hắn khẽ chuyển động, nhưng không phát ra được bất kỳ âm thanh nào. Thứ đó khẽ vặn vẹo cái đầu. Lông đỏ nhỏ nước, con ngươi là một màu đỏ thắm. Hắn cũng đang nhìn hắn ấy. Anh đang nhìn gì vậy? Mưa rơi lớn thật. Phải, cho nên những người vốn dĩ phải làm việc tối nay chắc cũng sẽ nghỉ ngơi một đêm nhỉ. Bố Diệu Quyền nhìn chiếc ông giấy dầu màu đỏ khác trong tay mình, nở một nụ cười không tiếng động. Đêm nay mưa rất lớn, tắm ra người kia cũng nghỉ ngơi rồi. Hai người cứ như vậy chờ cho đến rạng sáng mới quay trở lại sân viện. Sắc mặt Cố Tây rất trắng bệch, giống như bị bệnh. Cô ấy nói với bố Diệu Quyền rằng mình muốn uống cháo nóng, phải thêm trứng thêm thịt. Bố Diệu Quyền im lặng gật đầu. Trong mắt thoáng qua một tia thay đổi khó nhận ra. Bởi vì không biết từ lúc nào, bố Diệu Quyền phát hiện ra trong cơ thể hắn không còn một chút linh lực nào. Hắn dường như bị bệnh rồi. Bệnh giống như một người phàm có cơ thể yếu đuối. Sự thay đổi này có lẽ là từ trước khi trận mưa đêm qua bắt đầu. Đợi sau khi bố Diệu Quyền nấu cháo xong, một thiếu nữ ngồi ở trong phòng, lặng lặng hút cháo. Một thiếu niên ngồi dưới gốc cây, chăm chú khắc gỗ. Họ đều không biết đêm qua ở một sân viện khác đã xảy ra chuyện gì, chỉ chuyên tâm làm việc của mình. Gia chủ họ Cơ trẻ tuổi đúng là một kẻ ưa mạo hiểm mà. Có phải con quái vật lông đỏ phía sau ngươi đã tiếp thêm tự tin cho ngươi không? Từng khối gỗ điêu khắc dần hình thành trong tay bố Diệu Quyền. Theo động tác ngày càng thuần thục, tốc độ điêu khắc của hắn cũng ngày càng nhanh hơn. Không có ai làm phiền. Thời gian trôi qua rất nhanh. Thoát cái đã 2 ngày trôi qua, nhưng cũng có chút quái dị. Đã 2 ngày rồi mà nhị sư huynh không đến tìm hắn. Ngay cả Cố Tây cũng rất kỳ lạ. Lúc thì tràn đầy năng lượng, lúc thì ngây dại ngơ ngác. So với lần đầu gặp mặt, vốn là một cố tiểu thư điềm tĩnh như vậy, hoàn toàn không giống nhau. Bố Diệu Quyền suy nghĩ hồi lâu, cuối cùng quyết định buổi tối sẽ đi xem thử. Đêm khuya thanh vắng, nhà chính đã sớm tắt đèn nến. Bố Diệu Quyền lặng lẽ tiến vào trong phòng. Thiếu nữ trên giường ngủ rất say, miệng hơi há ra, sắc mặt hơi nhợt nhạt. Khi bố Diệu Quyền đi đến trước mặt, thiếu nữ mở mắt ra, đầy mắt trong trẻo đầy mê hoặc không có bất kỳ sự hoảng loạn nào. Chỉ nhìn chàng thiếu niên quen thuộc kia, khẽ chớp mắt không thành tiếng. Cô ấy không phát ra bất kỳ tiếng hét nào, chỉ hồ đồ cười hắc hắc. Hóa ra là ở đây sao? Ánh trăng mờ ảo, một cái bóng màu đỏ không biết từ lúc nào đã đứng ở nơi sân viện vắng lặng.